Thưa các bạn, là ở nội dung trước thì tôi đã giới thiệu cho các bạn những cái nội dung liên quan đến khái niệm phân hóa giàu nghèo, phương pháp tiếp cận xã học khi nghiên cứu về phân hóa giàu nghèo. Thưa các bạn, hiện nay thì cái bức tranh phân hóa giàu nghèo không chỉ Việt Nam mà cả trên thế giới đang có xu hướng hết sức phức tạp. Theo thống kê của Oxfam thì tổng giá trị tài sản của 85 người giàu nhất thế giới bằng tổng giá trị tài sản của khoảng 3,5 tỷ người nghèo nhất thế giới. Và số liệu năm 2013 thì cho thấy khoảng 1% dân số nước Mỹ kiểm soát 40% tài sản và 25% thu nhập của toàn nước Mỹ. Và ở Việt Nam chúng ta thì báo cáo khảo sát mức sống năm 2020 cho biết thu nhập bình quân năm 2020 của nhóm hộ giàu nhất đạt 9,1 triệu đồng và gấp 8 lần so với nhóm hộ nghèo nhất. Thưa các bạn, đây là một bức tranh rõ nét về phân hóa giàu nghèo ở thế giới và Việt Nam ngày càng diễn ra sâu sắc trong thế kỷ 21. Thế thì cái việc nghiên cứu phân hóa giàu nghèo nó có ý nghĩa hết sức quan trọng, và đặc biệt là phân hóa giàu nghèo nó có những cái tác động đến mọi mặt của đời sống xã hội. Vậy thì các nhà xã học sẽ cần phải nghiên cứu để chỉ ra những khía cạnh, những mặt xã hội của hiện tượng phân hóa giàu nghèo ở Việt Nam hiện nay nó là cái gì. Cái điều này có ý nghĩa hết sức quan trọng trong việc tư vấn, đề xuất các chính sách, giải pháp để giảm bớt cái sự phân hóa giàu nghèo và bất bình đẳng xã hội ở Việt Nam hiện nay. Thế thì cái nội dung cụ thể của cái mặt xã hội của hiện tượng phân hóa giàu nghèo ở Việt Nam hiện nay nó bao gồm những cái khía cạnh gì? Thì thưa các bạn, là các cái khoa học xã hội và nhân văn, đặc biệt là xã hội học, thì khi nghiên cứu về phân hóa giàu nghèo thì bước đầu chúng ta có thể giúp chúng ta nhận diện mặt xã hội của xu thế phân hóa giàu nghèo ở nước ta hiện nay. Nó bao gồm những cái nội dung chính như sau. Thứ nhất, giàu nghèo ở nước ta hiện nay đang trong xu thế ngày càng phát triển. Có thể nói là khoảng cách giàu nghèo trong toàn xã hội và trên từng địa bàn dân cư nó gia tăng một cách rất nhanh, và chỉ số giàu nghèo lũy tiến theo tăng trưởng kinh tế xã hội. Và nó được thể hiện ở một số cái điểm như sau. Thứ nhất, đó là phân hóa giàu nghèo nó được thể hiện ở sự chênh lệch về mặt thu nhập giữa các khu vực dân cư, giữa các vùng miền và các nhóm xã hội. Thì thưa các bạn, là ở đây thì cái khoảng cách về thu nhập giữa các vùng miền dân cư, giữa các nhóm xã hội thì nó ngày càng gia tăng. Theo cách tính của Ngân hàng Thế giới và Tổng cục Thống kê thì chênh lệch thu nhập giữa nhóm 20% có thu nhập cao nhất với 29% nhóm có thu nhập thấp nhất trong cả nước năm 1990 là 4,1 lần, năm 1991 là tăng lên 4,2 lần, và năm 1993 tăng lên 6,2 lần, năm 1994 là 6,5 lần, năm 1995 là 7 lần, và đến năm 2004 thì tăng 9,2 lần thu nhập của nhóm hộ nghèo nhất. Và gần đây thì như đã chia sẻ với các bạn, là báo cáo khảo sát mức sống năm 2020 cho biết thu nhập bình quân năm 2020 của hộ giàu nhất đạt 9,1 triệu đồng và cao gấp 8 lần so với hộ nghèo nhất. Như vậy thì cái nhóm hộ nghèo nhất thì thu nhập một tháng chỉ khoảng hơn 1 triệu đồng một chút. Và có thể nói rằng nghèo đói hiện nay vẫn tồn tại ở nhiều khu vực, đặc biệt là vùng đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống. Thì tỷ lệ nghèo đa chiều ở vùng miền núi phía Bắc và Tây Nguyên cao gấp 2 lần so với mức trung bình của cả nước. Như vậy rõ ràng ở đây là cái tỷ lệ nghèo đói tồn tại phổ biến ở các vùng dân tộc thiểu số sinh sống, tuy nhiên nó có sự khác biệt giữa các vùng miền. Trong khi thì tỷ lệ nghèo đa chiều năm 2016 của dân tộc Kinh là 6,4, thì tỷ lệ này ở một số dân tộc thiểu số cao hơn rất nhiều. Ví dụ như tỷ lệ của dân tộc Hơ Mông là 76,2%, dân tộc Dao là 37,5% và dân tộc Khmer là 23,7%.
Và hiện nay thì số người giàu tại Việt Nam tăng lên rất nhanh. Những người siêu giàu tuy là nhóm nhỏ, chiếm cái thiểu số, nhưng họ lại là những người nắm giữ phần nhiều của cải vật chất trong xã hội. Đồng thời cái khoảng cách về thu nhập của nhóm thiểu số này so với các nhóm khác trong xã hội, đặc biệt là nhóm nghèo nhất, cũng tăng lên một cách nhanh chóng. Và thưa các bạn, là theo báo cáo của Oxfam vào năm 2014 thì 210 người siêu giàu ở Việt Nam, những người có giá trị tài sản trên 30 triệu USD thì có tổng tài sản khoảng 20 tỷ USD, tương đương với 12% GDP của cả nước. Và theo ước tính của các chuyên gia thì trong một giờ, người giàu nhất Việt Nam có mức thu nhập cao hơn 5.000 lần so với số tiền mà nhóm 10% nghèo nhất chi tiêu hàng ngày cho các nhu cầu thiết yếu. Như vậy rõ ràng đây là một cái sự so sánh rất là khập khiễng, và cái số lượng những người siêu giàu này được dự báo là sẽ tăng lên đáng kể trong những năm tới. Và và theo các cái chuyên gia thì họ dự đoán nó sẽ tăng lên khoảng 400 người vào năm 2025, và tiếp tục cái nhóm này tiếp tục có ảnh hưởng nhất định tới kinh tế của cả nước. Thì đấy là cái tiêu chí thứ nhất. Như vậy rõ ràng là cái khoảng cách lớn về thu nhập giữa các vùng dân cư, vùng miền, nhóm xã hội là những cái biểu hiện của sự phân hóa giàu nghèo ở nước ta, biểu hiện về mặt xã hội của nước ta hiện nay. Và các bạn nhìn ở trên những cái bức ảnh đây thì các bạn cũng có thể thấy đây là một sự bất bình đẳng rất lớn giữa người giàu và những người nghèo, giữa cái việc hưởng thụ của người giàu và người nghèo, khi mà cái sự chênh lệch về thu nhập giữa người giàu và người nghèo ngày càng gia tăng, cái sự phân hóa giàu nghèo ngày càng lớn. Cái điểm thứ hai đó là sự chênh lệch về mặt thu nhập giữa các ngành nghề, các doanh nghiệp cũng ngày càng gia tăng. Sự chênh lệch về mặt thu nhập giữa các ngành nghề, các doanh nghiệp thì cũng ngày càng rõ ra. Thì thưa các bạn, là kết quả điều tra về tiền lương và thu nhập của người lao động do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội thực hiện, các cơ quan doanh nghiệp thì cho thấy sự chênh lệch lớn về mức thu nhập của người lao động tính theo ngành. Những ngành có mức lương và thu nhập cao được xác định đó là ngân hàng, các nhân viên của các tổng công ty, các tập đoàn lớn, và tiếp đó là những người lao động có trình độ chuyên môn kỹ thuật cao, người ở vị trí quản lý cấp cao trong các doanh nghiệp, nhân viên, sau đó mới đến công chức, viên chức. Và thưa các bạn, là khoảng cách giàu nghèo nó còn thể hiện ở cái số tiền thưởng Tết. Chẳng hạn như là năm 2011 thì ở thành phố Hồ Chí Minh thì mức thưởng Tết cao nhất là 532 triệu đồng trên một người, và thấp nhất là 330.000 đồng trên một người, chênh lệch hơn 1.600 lần. Thế còn tại Hà Nội thì mức thưởng Tết cao nhất năm đó là 72,9 triệu đồng, và 72,9 triệu đồng, và thưa các bạn, là cái mức thưởng thấp nhất là 200.000 đồng, chênh lệch 365 lần. Những cái số liệu cụ thể thống kê ở trên thì bạn nào quan tâm nghiên cứu sâu thì tôi đã để link ở phần mô tả video. Các bạn có thể vào website itcd.edu.vn để chúng ta tải về, chúng ta tham khảo. Thì những bạn nào nghiên cứu sâu thì có thể nói là những cái báo cáo đó, những cái tài liệu đó có cái ý nghĩa hết sức quan trọng đối với các bạn, thì các bạn có thể tải về và chúng ta nghiên cứu thêm ở cái nội dung này. Một cái điểm nữa đó là sự chênh lệch về mức sống, chi tiêu, hưởng thụ và tiếp cận các cái dịch vụ xã hội có sự khác nhau giữa các nhóm xã hội, giữa các hộ gia đình với nhau. Thì thưa các bạn, là ví dụ như năm 1993 thì chi tiêu bình quân đầu người của những hộ gia đình giàu nhất gấp 5 lần so với hộ gia đình nghèo nhất. Thì năm 2004 tỷ lệ này là gấp 7,27 lần. Và báo cáo khảo sát mức sống năm 2020 của chúng ta thì cho thấy cái sự bất bình đẳng trong chi tiêu bình quân đầu người một tháng được quan sát giữa nhóm giàu nhất và nhóm nghèo nhất lên ở Việt Nam hiện nay là 3,5%.
Ở đây thì chúng ta có thể kiểm tra, chúng ta có thể nhìn thêm ở đây những cái bức tranh này nó phản ánh rất là rõ nét về mức sống và chi tiêu hưởng thụ và cái việc tiếp cận các cái dịch vụ xã hội. Thưa các bạn, thì người nghèo thì họ không có những cái trang thiết bị, những cái nơi ở đẹp, có điều kiện. Người nghèo họ không có cái điều kiện và khả năng tiếp cận các cái dịch vụ giáo dục, chưa nói là giáo dục tốt nhất. Thế và những cái dịch vụ y tế tốt nhất thì người nghèo cũng rất khó có thể tiếp cận được. Và thưa các bạn, là nếu chúng ta quan sát là khi mà chúng ta có người nhà vào trong các bệnh viện điều trị mà mắc các bệnh hiểm nghèo, thì chúng ta thấy ở đây rõ ràng là cái việc tiếp cận các cái dịch vụ xã hội, đặc biệt là những cái dịch vụ xã hội cơ bản, giáo dục, y tế là nó được thể hiện rất là rõ nét là khi mà chúng ta cái điều kiện kinh tế của chúng ta không cho phép. Nếu chúng ta có thể hình dung, nếu một người bị bệnh hiểm nghèo mà ví dụ như ung thư chẳng hạn, thì nếu họ không có tiền, họ nghèo, thì rất ít khả năng họ có thể được sử dụng các cái dịch vụ y tế tốt nhất ở Việt Nam hiện nay, chưa nói là họ được tiếp cận các cái dịch vụ y tế tốt nhất trên thế giới. Tuy nhiên thì những người giàu thì họ hoàn toàn có khả năng xoay chuyển được tình thế, họ sẽ có thể tiếp cận được những cái dịch vụ y tế tốt nhất ở Việt Nam. Thậm chí nếu Việt Nam không đáp ứng được, họ có nhiều tiền thì họ có thể sang các cái nước phát triển, các cái nước có thể điều trị những căn bệnh hiểm nghèo đó, các nước có y học nổi tiếng hoặc là giỏi nhất thế giới để họ điều trị, họ khám chữa bệnh. Như vậy rõ ràng ở đây thì cái việc phân hóa giàu nghèo nó không chỉ liên quan đến cái việc sở hữu các cái tài sản, việc tiếp cận các dịch vụ xã hội, mà nếu nói sâu ra, suy rộng ra thì nó còn liên quan đến cả sự sống và cái chết. Đấy, đây là một cái điều mà chúng ta có thể phân tích và chúng ta quan sát, nhìn nhận dưới góc độ xã hội học, dưới cái khía cạnh mặt xã hội để chúng ta thấy rõ hơn cái vấn đề này. Và cái điểm thứ ba đó là phân hóa giàu nghèo đã và đang tác động đến mọi lĩnh vực của đời sống xã hội. Thưa các bạn, là phân hóa giàu nghèo nó đã và đang tác động hết sức mạnh mẽ đến mọi khía cạnh của đời sống xã hội. Nó làm tăng thêm cái tính phức tạp về ổn định trật tự an toàn xã hội. Nó tạo ra những cái sự thờ ơ chính trị ở một số nhóm xã hội, và nó có ảnh hưởng tiêu cực đến việc hình thành các chuẩn mực giá trị xã hội mới, đến định hướng giá trị và thang giá trị ở Việt Nam chúng ta hiện nay. Và cụ thể ở đây thì về mặt tích cực, thưa các bạn, là phân hóa giàu nghèo đã góp phần khơi dậy cái tính năng động sáng tạo trong xã hội, trong con người, ở nhiều nhóm xã hội. Và cái sự phân hóa giàu nghèo kích thích họ tìm kiếm và khai thác các cơ may vận hội để phát triển, để vượt lên. Thưa các bạn, là đặc biệt là nó kích thích cái con người chúng ta, nó tạo ra cái sự cạnh tranh, sự sàng lọc và tuyển chọn những cái thành viên có những cái năng lực vượt trội để tạo động lực cho sự phát triển của mỗi ngành nghề hoặc là mỗi một lĩnh vực xã hội hay mỗi một địa phương. Đặc biệt là một số nhóm xã hội thì họ có khả năng làm ăn tốt, có vốn, họ làm ăn đúng, họ đi theo đúng hướng và làm đúng pháp luật, đã có cái cơ hội giàu lên một cách nhanh chóng, phát triển tốt cái khả năng, phát huy tốt cái khả năng năng lực của mình, và đóng góp cho xã hội bằng cách nộp thuế. Thì đây là một trong những cái khía cạnh có thể nói là những cái cơ may họ đã có. Một số nhóm xã hội có thể đây chính là một số nhóm xã hội được xem là một số nhóm xã hội vượt trội. Họ có những cái khả năng nhất định và họ vượt lên khỏi cái tầng xã hội của họ, cái tầng lớp xã hội của họ, và trở nên giàu có.
Thì bên cạnh những cái khía cạnh tích cực thì phân hóa giàu nghèo nó cũng có những cái tác động tiêu cực cụ thể. Nó tác động tiêu cực trên ba cái lĩnh vực, trên ba cái nội dung mà chúng ta cần quan tâm. Thứ nhất là sự phân hóa giàu nghèo trên thực tế đã dẫn đến làm trầm trọng hơn những cái bất bình đẳng xã hội. Và ở đây cụ thể đó là cái sự cách biệt, cái khoảng cách, sự cách biệt giữa người giàu và người nghèo ngày càng rộng ra. Và chúng ta quan sát, chúng ta có thể thấy những người giàu thì ngày càng có cơ hội phát triển do họ có những cái điều kiện về vốn, về kỹ thuật, về tri thức. Còn những người nghèo thì họ phải làm thuê và bị bóc lột. Họ có rất ít những cơ hội tiếp cận và được đảm bảo những cái điều kiện sống cơ bản tối thiểu. Một mặt thì vì họ quá nghèo, họ không đủ các cái trang trải về mặt tài chính, không có vốn, không có tri thức, không có kỹ thuật. Mặt khác thì thưa các bạn, trong cơ chế thị trường thì hoạt động dịch vụ cơ bản thì có xu hướng phục vụ người giàu là chính. Ở nông thôn thì người nghèo thường thiếu vốn, thiếu việc làm, thiếu ruộng đất, và muốn có vốn thì họ phải thế chấp nhà cửa, ruộng vườn, nên không có cái khả năng đảm bảo về tài chính nếu không may bị thiên tai, dịch bệnh xảy ra. Chính vì vậy mà họ không dám đầu tư, nên khó có thể thoát được tình trạng nghèo, có thể nói là nghèo thâm niên ấy. Chính vậy mà trong xã hội thì cái sự bất bình đẳng nó sẽ ngày càng trầm trọng hơn. Thế còn trong các hộ gia đình thì phụ nữ nghèo, trẻ em gái, trong các hộ gia đình nghèo thì phụ nữ và trẻ em gái, người già lại là những người thiệt thòi nhất, đặc biệt là những hộ nghèo thường rơi vào gia đình là cái đối tượng quan tâm của xã hội. Ví dụ như là những cái gia đình chính sách, thương binh liệt sĩ, gia đình có công với nước, vân vân. Thì đây là vấn đề ngày càng trở nên phức tạp. Trong các hộ gia đình nghèo thì phụ nữ, trẻ em gái, người già họ ít có cơ hội tiếp cận các cái dịch vụ giáo dục, đào tạo, các cái dịch vụ về y tế, chăm sóc sức khỏe. Với nền kinh tế thị trường như hiện nay thì có thể nói là cái việc phân phối nó không thể công bằng được, bởi vì nó có rất nhiều những yếu tố. Đối với một số người giàu thì họ sẽ giàu lên nhanh chóng nhờ một số hoạt động siêu lợi nhuận như là kinh doanh. Hiện nay thì kinh doanh bất động sản, kinh doanh địa ốc, một số loại hình thương mại, nhưng họ phải có vốn, tri thức. Tuy nhiên thì bên cạnh đó thì một số người làm giàu có thể nói là bất hợp pháp, ví dụ như họ buôn lậu, họ trốn thuế, họ tham nhũng, thì cũng là những cái vấn đề xã hội chúng ta cần quan tâm. Đặc biệt là hiện nay thì cái tình trạng tham nhũng, quan liêu và các cái tệ nạn xã hội nó làm ảnh hưởng tới sự ổn định về mặt chính trị xã hội và không tạo động lực cho sự phát triển kinh tế xã hội. Thì đây là một cái vấn đề mà chúng ta cần quan tâm khi nghiên cứu về sự phân hóa giàu nghèo. Thì đó là cái tác động tiêu cực thứ nhất. Còn tác động tiêu cực thứ hai, đó là nó tạo ra cái sự đa dạng, cái sự thay đổi về hành vi và lối sống. Thưa các bạn, là phân hóa giàu nghèo nó góp phần tạo ra sự đa dạng trong các cái hình mẫu về lối sống. Sự phát triển của lối sống tiêu dùng xa hoa, lãng phí trong một bộ phận dân cư khá giả, nó có ảnh hưởng xấu tới các nhóm dân cư khác. Ở đây nó có một cái hiện tượng, đó là cái hiện tượng tâm lý nhóm. Tâm lý nhóm nó có tác động đến, đặc biệt là một số cái bộ phận gia đình họ mới giàu lên, mới phất lên, thì nhờ những cái cơ may hoặc là do cái sự kế thừa từ cái thế hệ trước, thì họ sử dụng tiền theo cái lối sống buông thả, bất chấp các cái chuẩn mực, giá trị, đạo đức, hoặc không quan tâm, có những cái biểu hiện không quan tâm đến con cái để chúng hư hỏng với cái cuộc sống sung túc, xa hoa, đồ trụy, mà họ chính vì cái sự không quan tâm mà họ không biết đến. Và đây là một trong những cái nguồn gốc của các cái tệ nạn xã hội như là ma túy, mại dâm, tình trạng tội phạm gia tăng như hiện nay. Và chính cái sự hoang phí này nó cũng làm ảnh hưởng tới người nghèo, hoặc những cái người thuộc tầng lớp trung lưu.
Những người nghèo thì họ cảm thấy không có gì để mất, vì vậy họ hành động không như xã hội mong đợi. Bởi vì khi mà họ cảm thấy họ bị là một cái tầng đáy xã hội, họ thực sự là nghèo khổ, trong khi những người khác lại quá là sung sướng, thì rõ ràng là họ sẽ có những hành động mà xã hội không mong đợi. Đó có thể là những hành động như là ăn cắp, mà có thể là trung gian trong cái con đường, làm trung gian trong các cái con đường buôn lậu, vận chuyển ma túy, bán dâm, nhằm mục đích để giàu lên nhanh chóng. Thế còn những người khá giả trung lưu dựa trên cái cơ sở có sẵn của mình, đó là có thể là của cải, đó là vốn, đó là mối quan hệ móc ngoặc với nhau để thực hiện các cái vụ làm ăn phi pháp, thì đây chính là những vấn đề xã hội mà khi nghiên cứu về phân hóa giàu nghèo, các nhà xã học và chúng ta cần quan tâm nghiên cứu. Cái ảnh hưởng tiêu cực thứ ba đó là làm lệch lạc các cái định hướng và chuẩn mực đạo đức lối sống của xã hội, nhất là ở thế hệ trẻ, nhất là đối với thế hệ trẻ. Thì thưa các bạn, là phân hóa giàu nghèo nó gây nên một cái tình trạng được gọi là thiếu hụt văn hóa trong phát triển. Thì những thanh niên được sinh ra trong những cái gia đình khá giả, có quyền lực, thường có tư tưởng con ông cháu cha, coi thường đạo lý, đạo đức xã hội và không chịu củng cố cái kiến thức, rèn luyện cái đạo đức trí tuệ của mình. Và những cái gia đình, trong khi đó thì những gia đình nghèo thì lại không có đủ điều kiện để cho con ăn học. Chính vì vậy nó gây lên cái tình trạng thiếu hụt văn hóa trong xã hội. Và nếu chúng ta không phát hiện và nhận thức đầy đủ những cái tác động tiêu cực của xu hướng này để sớm có cái giải pháp khắc phục, thì xã hội sẽ không thể đạt được cái sự phát triển bền vững. Bởi vì nó có cái sự mất cân đối, có cái sự thiếu hụt văn hóa giữa các nhóm xã hội khác nhau, nó có sự không đồng đều, thì chúng ta khó có thể hướng tới một cái sự phát triển bền vững, chứ chưa nói đó là cái sự phát triển bao trùm như hiện nay chúng ta đang hướng tới và xây dựng. Như vậy thì có thể thấy là trong nền kinh tế thị trường hiện nay thì cái khoảng cách chênh lệch giàu nghèo nó có xu hướng ngày càng tăng lên, và nó có ảnh hưởng cả tích cực và tiêu cực đối với xã hội chúng ta. Chính vì vậy mà chúng ta cần phải nhận diện rõ cái ảnh hưởng của nó để chúng ta phát huy cái mặt tích cực và giải quyết, hạn chế các mặt tiêu cực của sự phân hóa giàu nghèo. Nếu chúng ta không giải quyết được cái mặt tiêu cực thì nó sẽ có thể làm chệch hướng, chệch cái đường lối xây dựng của đất nước theo cái định hướng xã hội chủ nghĩa ở nước ta, và nó có thể lây nhiễm nặng dần cái bệnh nan y của chủ nghĩa tư bản. Thì đây là một cái vấn đề mà chúng ta trong cái quá trình nghiên cứu phân hóa giàu nghèo cũng như là quá trình giáo dục đào tạo thì chúng ta cần quan tâm nghiên cứu những cái nội dung này để đề xuất cho Đảng, Nhà nước, những cái nhà hoạch định chính sách có những cái chính sách phù hợp để giảm thiểu cái hiện tượng phân hóa giàu nghèo ở Việt Nam hiện nay. Một cái vấn đề nó làm chệch hướng những cái định hướng giá trị và chuẩn mực đạo đức lối sống của giới trẻ, đó là chính vì cái sự giàu có, cái sự phát triển của xã hội nó dẫn đến rất nhiều hiện tượng mới, đó là nghiện Facebook, nghiện game, đó là hiện tượng sống ảo, vô cảm, sống thiếu định hướng, không có mục tiêu, không có định hướng gì cả, bởi vì họ được sinh ra trong một gia đình, trong một cái nhóm mà có nhiều tiền tiêu không hết. Thì chính vì vậy mà nó dẫn đến cái tiền tiêu không hết và không có cái sự định hướng giáo dục của người lớn, của cha mẹ, thì nó sẽ dẫn đến cái sự thiếu định hướng. Thế và sự sống cô đơn, ích kỷ thì cũng là một trong những cái căn bệnh, một trong những khía cạnh xã hội của những cái cậu ấm cô chiêu trong các gia đình giàu có. Đây là những vấn đề mà chúng ta, đặc biệt là các bậc phụ huynh, các nhà giáo dục chúng ta cần quan tâm hơn. Cái điểm tiếp theo trong cái mặt xã hội của phân hóa giàu nghèo, đó là phân hóa giàu nghèo đã và đang đặt ra những cái nội dung mới trong công tác quản lý xã hội. Thì đây là một cái vấn đề mà các nhà quản lý, các nhà hoạch định chính sách chúng ta cần quan tâm, trả lời câu hỏi
là làm thế nào để quản lý được hiện tượng phân hóa giàu nghèo ở mức độ cho phép, tức là nó không bị quá cái mức, có thể nói là nếu cái sự phân hóa giàu nghèo nó quá mức thì nó sẽ, cái sự bất bình đẳng xã hội gia tăng thì sẽ dẫn đến những cái rối loạn xã hội, mà khi xã hội rối loạn thì rất khó có thể phát triển một cách bền vững được. Chưa nói đến cái việc là nếu cái sự rối loạn đó diễn ra không được điều chỉnh kịp thời, nó có thể dẫn đến những cuộc chiến tranh, những cuộc bạo loạn lật đổ vân vân. Thì đây là vấn đề mà các nhà hoạch định chính sách chúng ta cần phải quan tâm, cần có các cái biện pháp quản lý ở cấp vĩ mô, không để sự phân hóa giàu nghèo quá mức và cũng không để phân hóa giàu nghèo nó phát triển tự phát, dẫn đến cái sự phân chia xã hội thành các cái đẳng cấp, thành các tầng lớp khác nhau. Thì đây chính là một cái nội dung mà chúng ta cần quan tâm, cái nội dung cuối cùng mà chúng ta cần quan tâm khi mà nghiên cứu về mặt phân hóa giàu nghèo nói chung và mặt xã hội của phân hóa giàu nghèo ở Việt Nam nói riêng. Thì đối với cái nội dung số 2 này, mặt xã hội của phân hóa giàu nghèo ở nước ta hiện nay, thì chúng ta cần nắm chắc những cái nội dung cơ bản như vậy. Thế và tôi vẫn nhắc lại, đó là tất cả những cái số liệu, những cái bằng chứng minh họa cho những cái nội dung này thì tôi đều để ở link của video ở phần mô tả, link ở phần mô tả video. Thì các bạn có thể, chúng ta quan tâm nghiên cứu sâu hơn thì chúng ta vào cái link đó, chúng ta download về máy chúng ta nghiên cứu. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn ở những nội dung tiếp theo.